ta đang mang trong mình đứa con của đại công tước Kirsten. Nhà vua không thể tin vào tai mình. Công chúa, cô vừa nói gì? Ta có nghe nhầm không? Người vừa nói đang mang trong mình đứa con của đại công tước ư? Ellis dõng dạc đáp, ngài không nghe nhầm đâu ạ. Nhà vua vẫn không thể tin nổi. Đứa em trai hiền lành chân chất của hắn mà lại đi gian díu với một người phụ nữ ở chiến trường ư? Nhưng hắn ta đã phát hiện ra điều gì đó. Khi nhìn thấy vẻ đẹp như tiên nữ ấy, nhà vua cũng bắt đầu cho rằng chuyện này hoàn toàn là có khả năng. Đến bản thân hắn ta cũng không kiềm lòng nổi mà đỏ mặt trước một người con gái như Ellis. Nhà vua hắng giọng mở lời, có thể cô chưa biết chuyện này. Nhưng đại công tước Kirsten là một long nhân và rất khó để một người phụ nữ bình thường mang thai đứa con của rồng, cô có biết điều đó không? Thấy Ellis lắc đầu, nhà vua trở nên nghi hoặc, vậy thì làm sao cô biết được? Bản thân mình đang mang thai chứ, cô lấy gì để minh chứng cho chuyện này? Ellis đáp, người em trai sinh đôi của ta là một pháp sư. Em ấy có thể tự kiểm tra trạng thái cơ thể của mình bằng cách cảm nhận dòng chảy của ma lực. Mặc dù không phải là pháp sư như em ấy, nhưng ta cũng có thể tự cảm nhận được đôi chút. Vì thế, ta có thể biết được những thay đổi nhỏ nhất trong cơ thể mình. Khi lời nói vừa dứt, bàn tay của Ellis phát ra một thứ ánh sáng diệu kỳ khiến cho những người ở xung quanh đều phải kinh ngạc. Nhà vua cũng không giấu nổi sự ngạc nhiên, nhưng hắn ta vẫn nghi ngờ đây chỉ là mưu mẹo của cô để thoát khỏi án tử hình. Ellis không quan tâm, bởi cô không có quyền quyết định việc này. Nhà vua đáp lại, công chúa, thực ra chuyện đó cũng không phụ thuộc vào ta, mà là do ngài đại công tước quyết định. Kirsten tiến thẳng vào sảnh cung điện trước câu hỏi chất vấn của anh trai mình. Anh nhìn cô công chúa của Argan đang phải chịu nhún nhường và quỳ gối trước mặt kẻ thù. Trước sự thúc giục của nhà vua, Kirsten chỉ lạnh nhạt yêu cầu, hãy cho tôi được nói chuyện riêng với công chúa một lát. Nhà vua tức tối hét lên, chuyện đó không quan trọng, giờ không phải là lúc cậu rời đi đâu. Kirsten chỉ gật đầu cảm ơn vì anh trai đã đồng ý lời đề nghị của mình. Chỉ thấy anh đưa Ellis rời đi khiến cho nhà vua vô cùng phẫn nộ. Sẵn có anh lính Ruben vẫn đang đứng đực ra đó, lão vua giận run người ra lệnh cho anh ta phải kể chi tiết toàn bộ những sự việc giữa em trai và cô công chúa đó. Hắn ta cố tình hét to để cho Kirsten nghe thấy, đừng bỏ sót bất cứ chi tiết nào, hãy kể hết tất cả mọi chuyện cho ta. Bên ngoài cung điện, Kirsten đang rất bực mình và lớn tiếng trách mắng Ellis. Ta không cần lời xin lỗi. Ta muốn người phải giải thích cho ta nghe vì sao lại thốt ra mấy lời nói dối nhảm nhí đó. Ellis tránh né ánh mắt giận dữ của anh. Cô cúi mặt rồi lý nhí đáp. Ngài biết rõ là vì sao mà. Câu trả lời này khiến cho Kirsten lập tức đứng hình. Ta không hề muốn chết, có một vài việc ta nhất định phải làm và vì thế ta cần phải sống sót bằng mọi giá. Kirsten ngắt lời, đáng lẽ người nên tìm cách để tự mình làm việc đó mà không cần kéo tôi vào chuyện này. Ellis bấu chặt góc áo và cảm thấy rất bức bối. Nếu ta thử làm cách khác, liệu ngài có cứ để mặc vậy cho ta làm không? Ellis nhìn anh với hai hàng lệ dài. Kirsten lạnh lùng đáp, ít nhất thì ta sẽ đưa ra một giải pháp thay thế nếu không biết người làm ra chuyện này. Ellis lập tức chặn họng anh. Không, đừng nói dối nữa, ngài Kirsten, ngài sẽ không giả vờ lắng nghe như thế. Ellis đánh ánh mắt ngấn lệ về phía xa xăm, ngay từ đầu, ngài nên thực sự phớt lờ ta mới phải. Ngài đã nói không có ý định muốn giúp ta và nghĩ rằng ta nên chết ở quảng trường ngày hôm nay. Ngài đã cho ta thấy lòng thương hại của ngài, nhưng ta biết ngài không hề muốn để ta sống. Ta nghe rằng hoàng đế của Vangela rất muốn ngài sinh ra một đứa trẻ. Vì thế, ta sẽ mang thai đứa con của ngài. Kirsten nghe tới đây thì vô cùng bất ngờ. Ellis tiếp tục nhìn thẳng vào mắt anh và cầu xin, hãy sử dụng ta cho mục đích đó, ngài Kirsten. Kirsten thu lại hết những biểu cảm của cô khi thốt ra những lời lẽ ngu ngốc đó. Rồi anh bước tới cất giọng lạnh lùng, người sẽ mang thai đứa con của ta sao? Ellis bỗng giật mình trước sự thay đổi thái độ của người đàn ông này. Công chúa, người đang nói gì vậy ạ? Người đang muốn chết một cách đau đớn nhất ư? Mặt Kirsten nổi đầy gân xanh, dường như anh ấy đang rất phẫn nộ. Sắc khí tỏa ra từ chàng trai ấy khiến cô có cảm giác sợ hãi mà vô thức lùi ra sau. Anh như biến thành một con người khác khi nhắc tới chuyện hạ sinh đứa con của rồng. Kirsten nghiến răng túm chặt lấy cổ tay cô mà gằn giọng, đó là cách tốt nhất mà người có thể nghĩ ra bây giờ để được sống sót ấy hả? Ở tư thế này, giờ chỉ cần vặn nhẹ cổ tay, Kirsten có thể dễ dàng bẻ gãy xương của cô. Nhưng khi nhìn thấy ánh mắt không chịu khuất phục của Ellis, anh lại do dự về điều đó. Cho dù có nói gì đi chăng nữa, anh vẫn không thể hiểu được người con gái này. Mỗi khi ta nhìn vào đôi mắt ấy, kể cả khi biết nàng đang nghĩ gì, làm sao nàng vẫn có thể trưng ra vẻ mặt như không biết điều gì cả. Ellis xin lỗi vì đã gây tổn hại tới thanh danh của một người kỵ sĩ như anh. Nhưng Kirsten đã buông tay cô ra rồi đáp, ta đã nói rằng không thể giúp được gì cho người, nhưng không có nghĩa ta sẽ ngưng ngăn cản người cố tìm cách để sống sót.
Nếu ta là người, ta sẽ cầu xin bệ hạ rủ chút lòng từ bi bằng hết khả năng của mình. Bất cứ điều gì, kể cả những bí mật của Argan, kho báu hay huyền thoại về rồng, Ellis đang vân vê chỗ cổ tay vừa bị anh tóm lấy thì chợt khựng lại. Thưa ngài, ta có thể sẵn sàng bán rẻ phẩm giá và lòng kiêu hãnh của mình. Nhưng ta sẽ không bán đất nước của ta, thứ mà em trai ta và toàn bộ người dân đã phải đổ máu để bảo vệ nó. Cuộc đời của ta chẳng là gì so với Argan cả. Kirsten đáp trả, nếu người quan tâm tới phẩm giá của Argan, vậy thì người nên lựa chọn cái chết trong danh dự mới phải. Ellis nghe vậy thì khựng người. Dường như Kirsten muốn cô tự vẫn ngay từ đầu hơn là làm ra cái chuyện này. Nhưng nghĩ lại thì lời nói ấy cũng không có gì sai cả, bởi một công chúa không có sức mạnh như cô thì sẽ chẳng làm nên trò trống gì để thay đổi thế giới hay phục dựng Argan. Nhưng khi nghĩ tới những lời chăn chối của em trai mình, cô không thể cứ thế mà chết như vậy được. Ellis cố gắng tìm lý lẽ phản biện. Ta khác với người phụ nữ bình thường. Cho dù không phải là một pháp sư như em trai, nhưng ta có thể. Kirsten liền chặn họng, nếu người có thể dùng ma thuật thì đã không để bọn ta áp giải đi như vậy trong suốt quãng đường tới Vangela. Hơn nữa, anh lạnh lùng nhìn cô rồi nói tiếp. Ta không có hứng thú với việc chung giường cùng với một người phụ nữ mà bản thân cô ấy thậm chí còn chẳng đứng vững nổi. Nói rồi, anh toan rời đi và không quên bảo sẽ cho cô thời gian quyết định. Nhưng Ellis đã hạ quyết tâm với kế hoạch này. Ta không cần thời gian để suy nghĩ đâu, vì ngài là người duy nhất và là cách duy nhất để giúp ta. Ta đã đưa ra lời đề nghị với ngài rồi, giờ tới lượt ngài quyết định, có đồng ý hay là không. Một cơn gió mạnh thổi tạt qua hai người, liệu Kirsten sẽ lựa chọn như thế nào đây? Một lúc sau tại sảnh cung điện, nhà vua vẫn nghi hoặc hỏi em trai mình đã chung giường với công chúa hay chưa. Nhiều chuyện xảy ra khiến cho Kirsten ong ong cái đầu. Anh định trả lời là không, nhưng rồi chợt nghĩ lại và thầm nhủ. Lần đó có được tính là chung giường không nhỉ? Nhà vua thấy biểu cảm do dự của anh thì bật cười lớn. Ha, cậu đã làm vậy phải không? Kirsten cố chối bỏ. Không, nhà vua chen vào. Đừng có chối, cậu đã do dự hết 5 giây đó. Vậy là đã có chuyện gì đó xảy ra phải không? Kirsten hơi cau mày. Làm ơn hãy nghe tôi giải thích. Nhà vua không hề để tâm tới anh mà vô cùng phấn khích. Ta cứ tưởng cậu là hòn đá vô cảm ấy chứ. Vậy là ta đã lầm rồi. Kirsten quay ra phía sau chất vấn Ruben. Cậu đã nói cái quái gì với bệ hạ vậy hả? Ruben đen mặt đáp. Tôi chỉ báo lại những gì đã nghe và đã thấy thôi ạ. Rằng hai người đã gần gũi với nhau như nào trong suốt cả tháng qua. Tôi chỉ nói sự thật thôi. Nhà vua hắng giọng cất lời. Đừng có nói dối trước mặt nhà vua. Ta cũng đã biết cậu tới thăm công chúa ở nhà giam rồi. Đó là vì cậu lo lắng cho người phụ nữ đang mang thai đứa con của mình phải không? Ta cũng đã có câu trả lời ngay khi cậu đạp tung cánh cửa đó và lôi cô ta ra ngoài. Tuy nhiên, ta không thể xem nhẹ chuyện này được. Hắn ta dõng dạc tuyên bố, ta đã gọi ngự y tới để khám cho công chúa. Ta sẽ xem, có thật công chúa đang mang thai hay không. Nhà vua tiếp tục vân vê chiếc cằm, cơ mà Lexet. Có thật là cô ta mang thai đứa con của cậu không? Kirsten làm vẻ mặt không hiểu, ý người là sao ạ, thưa bệ hạ. Nhà vua tỏ ra nghi hoặc, cô công chúa đó đã nói rằng chính cô ta đã quyến rũ cậu. Làm sao một cô gái luôn sống trong cung điện dưới sự bảo vệ khắt khe của em trai lại có thể quyến rũ được đàn ông chứ? Hơn nữa, có tin đồn rằng giữa hai người họ còn có gì đó nhiều hơn cả tình chị em thông thường, có lẽ nào cố hoàng đế đã thị tẩm. Kirsten mạnh miệng ngắt lời, thưa bệ hạ. Anh đánh ánh nhìn sắc lẹm về phía hắn, người đang sỉ nhục vị công chúa của Argan đấy ạ. Nhà vua không hề sợ hãi mà đáp trả. Nếu ta nói dối nửa lời, sỉ nhục là quá nhân nhượng rồi. Nếu dám lừa gạt ta sẽ ban cho cái chết đau đớn nhất, ta sẽ giao ta cho hoàng tử của Ugo. Có như thế, thì hai chị em song sinh mới được chết cùng một cách như nhau. Kirsten khi nghe nhà vua phẫn nộ như vậy thì chỉ ôn tồn nói. Công chúa không phải là người có những hành động đáng ghê tởm như vậy đâu ạ. Và do trạng thái cơ thể của mình, nàng ấy không có khả năng tham gia các hoạt động bên ngoài như những người bình thường. Nhà vua dường như đã dịu cơn giận lại, nói cách khác, công chúa thực sự đang mang thai đứa con của cậu. Kirsten thẳng thắn khẳng định, công chúa chưa bao giờ chung giường với bất kỳ người đàn ông nào cả. Sau cuộc nói chuyện với nhà vua, những hình ảnh của Ellis vẫn xoay vòng trong tâm trí anh. Nàng là người con gái cao quý hơn bất kỳ ai và là biểu tượng cho sự tao nhã và lịch thiệp. Nàng ấy là người mà hàng đêm ta thầm khao khát được chiếm hữu trở thành của riêng cho dù chỉ là một lần. Nhớ lại cảnh tượng lúc ấy. Khi Ellis trong hai hàng lệ dài nói với anh rằng cô muốn sống, Kirsten cảm nhận được đôi mắt tuyệt vọng ấy đang cầu xin anh. Trong khoảnh khắc đó, anh đã có sự dao động từ tận đáy lòng. Kirsten liếc sang phía anh lính rồi hỏi, công chúa của Argan đang ở đâu? Ruben tỏ ra ngây ngốc, dạ sao ạ? Anh lính do dự đáp, công chúa.
Chắc đang ở cùng ngự y hoàng cung ở tòa tháp phía tây ạ. Kirsten lập tức quay ngoắt người rời đi. Ngài đi đâu vậy ạ, thưa tướng quân? Kirsten chỉ yên lặng như vậy mà rảo bước về phía trước. Cho tới cuối cùng, đây hẳn là điều mà nàng muốn ở ta. Chiều hôm đó, Alice mệt mỏi ngủ thiếp đi trong một căn phòng ấm cúng. Khi cô mở mắt ra thì lập tức nhớ lại chuyện hồi nãy. Một ngự y của hoàng cung đã tới bắt mạch cho cô. Nhưng vì thể trạng của Alice quá yếu nên bà ấy không thể tìm ra được gì. Thay vào đó, bà ấy đã xin phép được trích máu để kiểm tra kỹ hơn việc có thai hay không. Alice bấu lấy ga giường và thầm nghĩ, họ sẽ sớm biết mình đang nói dối thôi. Sau cùng thì, mình chỉ được sống thêm một ngày nữa. Alice cứ thế ngủ thiếp đi cho tới tờ mờ sáng. Một bóng hình nào đó đã đứng trước mặt cô. Bàn tay to rộng ấy vươn ra sờ lên trán Alice. Khi mở mắt ra, cô lờ mờ thấy khuôn mặt quen thuộc của anh. Tại sao ngay cả khi đang mơ, ngài cũng xuất hiện trước mắt ta vậy? Ngài đâu có ý định muốn giúp ta chứ? Kirsten bỗng khựng lại sau câu nói mơ ấy. Ngài đã đúng, cố gắng sống sót trong khi số phận đã định đoạt rằng ta phải chết, điều đó chỉ càng khiến mọi thứ trở nên tồi tệ hơn thôi. Mi mắt của cô chớp lại vài lần trước khi chìm sâu vào giấc ngủ, một khi họ phát hiện ra. Ta hứa với ngài sẽ kết thúc cuộc đời của mình, ngài Kirsten. Khi Alice tỉnh dậy một lần nữa thì trời cũng đã sáng hẳn. Một hầu nữ đã ở trong phòng cô từ lúc nào. Alice liền bật dậy khi có người lạ mặt. Cô hầu vui vẻ tự giới thiệu, tên tôi là Ibessa, bắt đầu từ hôm nay, tôi sẽ là hầu nữ riêng của người ạ. Thưa công chúa, nếu người cần gì thì cứ nói với tôi nhé. Alice vẫn chưa hiểu chuyện gì, tại sao họ lại gửi một hầu nữ cho một người sắp chết như cô chứ? Ngài ấy đã hạ lệnh cho tôi phải làm bất cứ việc gì người yêu cầu ạ. Alice gặng hỏi, ai cơ? Hầu nữ đáp, còn ai vào đây nữa ạ? Tất nhiên là ngài đại công tước rồi ạ. Không lâu nữa đâu, ngài ấy sẽ trở thành chồng của người đấy ạ. Buổi sáng hôm đó, Kirsten tới phòng của cô để thăm hỏi. Alice đã ngủ li bì trên giường suốt 3 ngày liền mà cứ ngỡ mới chỉ một tối trôi qua. Có lẽ do quá căng thẳng nên cô đã lịm đi như vậy. Alice vẫn chưa thể tin được rằng người đàn ông này sắp trở thành chồng của mình. Cô len lén nhìn anh và mở lời, nếu ta vẫn còn sống thì. Kirsten đáp, như nàng đã nói, việc hoàng đế gây áp lực lên ta phải hạ sinh đứa trẻ nối dõi khiến ta thấy rất bức bối. Nếu thỏa thuận này có thể giúp ta thoát khỏi sự cằn nhằn liên tục của hoàng đế thì ta chẳng có gì để mất cả. Anh nhìn về phía cô rồi nói tiếp, vả lại. Ta tin rằng nàng có thể là câu trả lời cho vấn đề của ta. Nàng là hậu duệ của những anh hùng đã đánh bại loài rồng, còn ta là một long nhân, hậu duệ của loài rồng đó, có lẽ nàng có khả năng ngăn chặn bản tính bạo lực của ta. Alice lẩm bẩm, chắc là sẽ được thôi ạ. Về phía ngự y, Kirsten đã mua chuộc bà ấy để thay đổi kết quả xét nghiệm, vì vậy hoàng đế sẽ tin rằng cô đang mang thai đứa con của anh. Alice chân thành mở lời, sau tất cả, cảm ơn ngài vì đã chấp nhận sự vô lý này của ta. Kirsten lập tức ngắt lời, nàng không cần cảm ơn ta. Chúng ta chỉ đơn giản đang lợi dụng nhau mà thôi. Và đây chẳng khác gì một cuộc hôn nhân hợp đồng. Kirsten muốn thỏa thuận giữa cô và anh sẽ kéo dài 6 tháng. Đó là bởi khi anh đồng ý hạ sinh người thừa kế, hoàng đế chắc chắn sẽ để ý xem Alice có những biểu hiện của việc mang thai hay không. Điều đó có nghĩa cô phải thành công trong việc có thai với Kirsten nội trong vòng 6 tháng tới. Alice khẳng khái đáp, ta đồng ý cùng hợp tác. Kirsten không quên tính đường lui cho chuyện này, nếu kế hoạch không thành, anh sẽ nói cho hoàng đế biết sự thật và phán quyết cho số phận của cô. Mặc dù mang ánh nhìn đáng sợ, còn lời nói thì nặng nề khó nghe, Alice lại cảm thấy anh đối xử với cô rất khác trong 2 tháng vừa rồi. Nhưng cô đã tự chuốc lấy điều này, vì vậy cô phải chuẩn bị để đối mặt với thái độ lạnh nhạt của anh. Kirsten quay lại nói với cô, trong 6 tháng tới, gia tộc Kirsten, bao gồm cả ta và lãnh địa Rotier sẽ bảo vệ nàng. Alice vẫn lấn cấn, nhưng, ngài Kirsten, anh nhìn cô do dự hỏi, có điều gì nàng muốn nói với ta sao? Cô hổ thẹn nói, ta biết là ngài ghét ta nhiều lắm. Nên chắc hẳn ngài sẽ không dễ chịu chút nào khi chung giường với một người phụ nữ mà ngài không có hứng thú, nhưng làm ơn hãy hứa với ta rằng ngài sẽ không từ chối ta. Cả căn phòng bỗng trở nên im bặt, rồi chợt có tiếng phì cười của Kirsten. Ta mừng khi ít nhất nàng biết những đứa trẻ không rơi từ trên trời xuống đấy. Alice lập tức đỏ mặt rồi quay đi. Ta không phải là kẻ khờ khạo như vậy. Thấy tai cô đã đỏ lên như trái cà chua, Kirsten không nỡ chọc ghẹo cô nữa mà ân cần bảo hãy viết ra những điều hai bên cần xem xét. Alice đứng dậy rồi ngồi vào bàn đọc thỏa thuận. Theo lời ngự y nói thì hai người nên thân mật với nhau ít nhất 5 lần mỗi tháng. Alice giơ tay ra đếm, 5 lần mỗi tháng, tức là nửa năm chỉ làm có 30 lần thôi ư. Cô lén nhìn anh rồi thầm nghĩ, như vậy có ít quá không nhỉ?
Alice giơ hai ngón tay ra hỏi, gấp đôi số đó có được không? Thấy Kirsten chẳng nói gì, cô tiếp tục giơ thêm một ngón nữa, vậy thì gấp 3 thì sao? Anh ôm trán thở dài, công chúa à, nàng có thể viết là nhiều lần nhất có thể. Ta không muốn đặt con số cụ thể lên đó đâu, nghe giống như chúng ta phải hoàn thành bài tập về nhà vậy. Alice nghe xong thì tự thấy bản thân thật ngô nghê. À, được rồi. Và thế là, hai người đã chính thức thỏa thuận hôn nhân với nhau, bắt đầu từ ngày đầu tiên của tháng 10, Alice sẽ có thêm 6 tháng sống sót. Và nếu cô thực sự mang thai, thời gian đó có thể kéo dài thêm 10 tháng nữa. Kirsten ghé vào tai cô thủ thỉ, nàng có thể chạy trốn bất cứ khi nào nàng cảm thấy sợ hãi. Bất cứ khi nào sao? Phải. Nếu nàng có thể, chỉ vậy thôi. Alice không để ý lắm, bởi cô đã hạ quyết tâm cho chuyện này. Cô nhìn thẳng vào mắt anh và đáp lại, ta sẽ không chạy trốn nữa đâu. Vài ngày sau, hôn lễ của Kirsten và Alice đã được tổ chức tại nhà thờ, dù là cô dâu danh chính ngôn thuận. Nhưng Alice vẫn cảm thấy hổ thẹn khi nghĩ em trai Andre sẽ rất đau lòng nếu thấy cô kết hôn với kẻ thù. Trước kia, Andre đã từng hứa với cô rằng sẽ tìm cho chị mình một người đàn ông tuyệt vời nhất lục địa này để cưới làm chồng. Người ấy phải thật tử tế và trân trọng cô. Cô sẽ mặc bộ váy cưới đẹp nhất và bước đi dưới sự chúc phúc của tất cả mọi người. Và đó sẽ là một lễ cưới còn hoành tráng hơn cả của hoàng đế. Alice bấu chặt lấy bó hoa đang cầm trên tay, rồi nhìn người đàn ông đang đứng đối diện trước mặt mình. Với tư cách là đại diện của các vị thần, ta chấp thuận lời thề hôn nhân này giữa hai con. Cuối cùng, hai con có thể hoàn thành lời thề của mình bằng một nụ hôn. Nghe tới đây, Alice khẽ giật mình. Hãy xác nhận trước các vị thần rằng lời thề của các con là sự thật. Cả hai người đều đứng lặng yên một hồi. Alice len lén nhìn anh với vẻ do dự. Những biểu cảm của cô đều bị Kirsten thu lại hết. Anh liếc ánh mắt về phía dưới. Gã hoàng đế vẫn ngồi đó chứng kiến toàn bộ lễ cưới của họ. Nhớ lại hôm đó, nhà vua không khỏi thắc mắc khi Kirsten cứ nằng nặc đòi tổ chức lễ cưới với Alice. Hắn ta cho rằng chỉ nên coi cô như một thứ công cụ để sinh đẻ rồi lấy đứa bé đi. Kirsten hoàn toàn bất mãn trước mấy lời nói tàn nhẫn ấy. Nhưng nhà vua vẫn tiếp tục cợt nhả, đừng có nhìn ta như thế, ta không có ác ý gì với công chúa. Nhưng chắc chắn cô ta đã quyến rũ cậu để được sống sót, cậu thật là ngu ngốc khi rơi vào lưới tình của ả ta. Kirsten lúc ấy đã nghiến răng kiềm nén thứ cảm xúc cuộn trào. Ngay kể cả bây giờ khi nhớ lại, anh vẫn không kiềm lòng nổi câu nói đó, rơi vào lưới tình của nàng ấy ư. Anh nhìn người con gái xinh đẹp tuyệt trần ấy mà thầm nhủ, có lẽ ta đã thực sự yêu nàng ấy rồi. Alice bước tới chạm vào anh rồi nhỏ giọng, không sao đâu, chỉ cần giả vờ hôn là được. Kirsten vẫn chìm trong suy nghĩ của mình, dẫu đó là sự thôi thúc hay là bản năng. Thứ mà ta nhận được từ cuộc hôn nhân này chính là sự giải thoát cho ta để tự do giành lấy công chúa của Argan. Anh không ngần ngại mà hôn lên đôi môi mềm mại của cô. Alice bấu chặt lấy áo anh, hai má cô ửng hồng sau nụ hôn say đắm ấy. Kirsten lại liếc nhìn về phía dưới. Mấy anh lính đang cảm thán về nhan sắc của cô dâu thì không khỏi bất ngờ trước sự mạnh bạo của chủ quân của mình. Anh tiếp tục đánh ánh nhìn về phía người con gái trước mặt. Có vẻ nàng ấy vẫn còn say đắm nụ hôn vừa rồi, trông nàng còn xinh đẹp hơn nữa khi hai má thoáng ửng hồng vì ngại ngùng. Kirsten chợt kéo cô lại gần người mình như thể muốn đánh dấu chủ quyền. Alice ngước lên nhìn anh, chỉ thấy Kirsten như đang khẽ mỉm cười một cách hài lòng nhất. Sau lễ cưới, Kirsten một mực muốn rời khỏi hoàng cung ngay lập tức. Cô hầu nữ vẫn thấy rất thương cho chủ nhân của mình. Dù công chúa có đẹp lộng lẫy đến như vậy, nhưng ngài đại công tước lại chẳng biểu lộ một chút cảm xúc nào. Tôi biết ngài ấy rất kỳ cục nhưng mà... Alice chỉ nhẹ nhàng đáp lại, ta cho rằng mình không đủ xinh đẹp để khiến ngài ấy ngắm nhìn ta lâu hơn. Cô hầu nữ bất ngờ, sao cơ ạ? Người không để ý thấy các anh kỵ sĩ đang nhìn chằm chằm vào người sao? Thật không thể chấp nhận nổi khi họ cứ dán mắt lên cô dâu của chủ quân như vậy. Alice cười tươi đáp, thật vậy hả? Nhưng rồi cảm xúc của cô lại trùng xuống khi nghĩ đến chuyện Kirsten không hề để mắt tới cô, nhưng lại trao cho cô một nụ hôn cháy bỏng đến thế. Alice vô thức chạm vào đôi môi của mình mà nhớ tới khoảnh khắc đó. Công chúa, tiếng gọi của Kirsten khiến cô giật mình hoàn hồn. Anh đã đến bên ô cửa kính từ lúc nào và mời gọi. Ta cho rằng, nàng nên ra ngoài này một lát đi. Alice tỏ ra ngơ ngác, có chuyện gì sao ạ? Ngài Kirsten. Anh chẳng nói chẳng rằng, mà chỉ khẽ đưa tay ra chạm vào má cô. Hôm nay ánh mặt trời không gắt lắm đâu, một màn này đã được cô hầu nữ chứng kiến tận mắt, thật là lãng mạn quá đi mà. Anh tiếp tục nói, nếu ngồi xe ngựa quá lâu, cơ thể của nàng sẽ trở nên cứng nhắc đấy. Vậy nên nàng có muốn cưỡi ngựa cùng ta không? Khi bước xuống xe ngựa, mấy anh lính ở đằng đó lại bất giác nhìn cô chằm chằm và đỏ mặt. Điều đó khiến cho Alice cảm thấy xấu hổ,
Cô nghĩ rằng bản thân đã gây khó chịu cho bọn họ. Đột nhiên có ai đó kéo mũ trùm đầu của cô xuống. Kirsten dịu dàng nói, tốt nhất là nàng nên đội mũ lại đi. Anh đánh ánh mắt để ý mấy tên cấp dưới của mình, rồi hạ đầu cô cúi xuống và nhắc nhở, có thể ánh sáng mặt trời sẽ đột nhiên gắt lên đấy, nàng không biết thế nào được đâu. Alice kêu lên, nhưng mà ngài Kirsten, em chẳng nhìn thấy gì cả. Kirsten đáp, ta sẽ dẫn đường cho nàng, vậy nên cứ để như thế đi. Dưới ánh nắng dịu nhẹ của mặt trời, hai người trai gái cùng nhau cưỡi ngựa băng qua khu rừng. Alice đã ngồi trong xe ngựa suốt 2 ngày đường, vì vậy Kirsten muốn để cô ra ngoài thay đổi không khí. Anh ân cần nhắc nhở rằng nếu cô dành thời gian ở bên ngoài như thế này thì cứ trực tiếp nói cho anh biết. Alice mỉm cười đáp, không phải đâu ạ, em thực sự ổn mà. Ở Afghan, em dành phần lớn thời gian trong ngày ở phòng ngủ, vì vậy em cảm thấy thân thuộc khi ở trong nhà hơn. Kirsten gặng hỏi, làm sao công chúa của Afghan lại suốt ngày bị nhốt ở trong cung điện vậy? Alice khẽ kêu lên, ồ không, em không bị nhốt. Nếu dạo chơi ở bên ngoài quá lâu, em sẽ luôn bị ốm và nằm liệt giường trong một thời gian. Nhưng kể cả vậy, khi em trai của em ghé thăm vào mỗi lần đó, em sẽ cùng em ấy đi dạo trong hoa viên. Những ngày như thế rất đặc biệt, vì vậy em thường rất phấn khích ngay khi thức dậy. Sau những buổi đi chơi như thế, em sẽ lại bị ốm và nằm liệt giường, nhưng mà... Khi nghĩ tới đây, Alice bỗng phát hiện ra điều gì đó rất bất thường. Mặc dù bị áp giải tới Vangela trong suốt 1 tháng rưỡi, còn chịu 5 ngày trong tù ngục, vậy mà cơ thể của cô vẫn bình thường. Thậm chí vết bầm trên cổ tay gần như sắp biến mất nữa. Kirsten thấy cô đang thẫn thờ thì cất lời, vết bầm trên cổ tay nàng vẫn còn đó. Alice lập tức kêu lên, ý ngài vẫn còn là sao ạ? Em chưa bao giờ thấy vết bầm nào lành nhanh như vậy. Cô lại nhìn vào cổ tay của mình và lẩm bẩm trong sự kinh ngạc, mới chỉ có 10 ngày thôi mà, làm sao có thể chứ? Nhưng Alice chợt nhớ ra, trước khi hai chị em cô rời xa nhau, Andre đã nói rằng cô sẽ khỏe khoắn hơn cả bây giờ. Điều đó đã trở thành sự thật nhưng làm cách nào được cơ chứ? Kirsten ở đằng sau lẩm bẩm, ta tự hỏi là... Alice ngước mắt lên, sao ạ? À không, không có gì đâu. Kirsten nhìn cô và nghĩ thầm, ta tự hỏi làm sao nàng ấy có thể chịu đựng được tất cả chuyện này. Ta chưa bao giờ thấy người nào mỏng manh tới vậy, nàng bị bầm tím chỉ vì đeo còng xích và phải mất hơn 10 ngày để lành lặn. Làm sao nàng ấy nghĩ bản thân có thể chịu đựng được một đêm cùng một long nhân với cơ thể yếu đuối đó chứ? Nghĩ tới đây, Kirsten bỗng khựng lại. Anh guồng mình xua đi những ý nghĩ đen tối ấy, đừng nghĩ tới chuyện đó nữa, thật là vớ vẩn. Kirsten cố gắng kiếm chuyện khác để tránh né, chúng ta sẽ đi thêm một quãng đường ngắn nữa và nghỉ ngơi tại một ngôi làng ở gần đây. Alice đáp, ồ, nếu ngài đã mệt rồi thì đó là ý kiến hay đó ạ. Ruben ở đằng sau nhăn trán nhìn chủ quân của mình mà nghĩ thầm, mệt ư, ngài ấy á, mình có nghe nhầm không? Trong khi đó, Alice vẫn cảm thấy chồng mình chắc hẳn đã rất mệt mỏi khi cưỡi ngựa đi hết 2 ngày đường liền. Soạt, một tiếng động lạ cất lên làm cho Alice có linh cảm xấu. Cô gọi chồng mình để cảnh báo, ngài Kirsten. Em không nghĩ chúng ta nên đi tiếp được đâu, ngài dừng ngựa lại ngay đi ạ. Có thứ gì đó sắp tấn công chúng ta. Alice vừa chỉ tay vừa nói, một tên ở hướng 12 giờ. Một tên ở hướng 2 giờ. Ngay sau đó, một thứ vật lạ rít lên trong không khí. Nó lao thẳng về phía Alice và sượt qua chiếc mũ trùm đầu của cô. Alice quay lại và nhìn thứ vật đó trong sự kinh hãi. Là một mũi tên ư? Chưa định thần ra chuyện gì, trong không khí lại tiếp tục rít lên tiếng phóng cung tên của kẻ địch. Kirsten nhanh chóng thúc ngựa và hô lớn, chúng ta bị phục kích, tất cả vào vị trí phòng thủ. Anh nhanh chóng đưa Alice về hậu phương và dặn dò Ruben bảo vệ cô. Chúng ta phải nhanh lên thưa công chúa. Alice vội gọi anh lại, đợi đã. Cô túm lấy áo anh và nhắc nhở, xin hãy cẩn thận ạ. Kirsten để ý thấy bàn tay cô đang run rẩy. Anh chỉ lạnh lùng dặn dò Ruben và rời đi ngay lập tức. Alice ngây ngốc chôn chân tại chỗ. Cô chỉ biết đứng đó nhìn anh lặng lẽ bước xa dần. Làn mưa tên vẫn tiếp tục bám đuổi lấy Alice. Các kỵ sĩ đang ra sức dùng kiếm chặn lại những mũi tên đó. Ruben ở đằng này cũng rất vất vả để hộ tống cô tới chỗ an toàn. Alice phát hiện ra điều gì đó. Những mũi tên này trông rất quen thuộc. Ruben hối thúc cô mau chóng lên xe ngựa nhanh nhất có thể. Alice quay lại hét lớn, ngài Ruben, đầu mũi tên có tẩm độc, chúng có thể gây chết người kể cả khi chỉ sượt qua da thôi đó. Ruben kinh hãi, độc ư? Alice lo lắng đáp, nếu ta nhớ không nhầm. Ta đã nhìn thấy những mũi tên này khi đang chạy trốn khỏi Afghan, chúng là những mũi tên của quân đội Ugo. Ruben cắn chặt răng tức tối, chết tiệt, cái lũ man dợ đó. Alice run rẩy trong sợ hãi, cô biết kẻ mà chúng nhắm tới không ai khác chính là cô, nhưng cô có thể làm gì bây giờ cơ chứ?
Nhớ lại lời dặn dò của Andre, những vòng tròn pháp thuật mà anh yểm lên người cô là những ma thuật phòng vệ và tấn công cơ bản. Alice nuốt nước bọt, chắc chắn nó được sử dụng cho những lúc như thế này. Cô kéo tay áo lên để lộ một vòng tròn pháp thuật ở cánh tay trái. Làm ơn, hãy cho chị sức mạnh của em. Alice chạm vào vòng phép và hô lớn, Andre. Một quả cầu xanh phát ra bao bọc lấy chiếc xe ngựa. Ánh sáng của nó chói lóa đến nỗi Kirsten ở đằng này cũng nhìn thấy sự diệu kỳ của nó. Đó là ma thuật phòng vệ, các mũi tên từ bên ngoài khi chạm vào vòng chắn của quả cầu phép thì liền bị tan biến thành từng mảnh. Ta biết ngay mà, một giọng nói ghê rợn ở phía sau Kirsten cất lên. Ngươi lấy cô ta là vì ngươi biết chuyện đó phải không? CH từ đâu bước tới với vẻ mặt giận dữ cùng cây đao sắc bén trong tay. Có phải Elisabetta Aseka đã nói cho ngươi biết sự thật rồi phải không? Về lý do tại sao hoàng đế của Argan lại coi trọng chị gái mình hơn bản thân hắn như thế. Kirsten lạnh nhạt đáp, ta không biết ngươi đang nói gì cả. CH cười khẩy, ha, vậy là ngươi không biết hả? Chắc chắn ngươi đã thực sự yêu con cáo đó rồi. Hắn chỉ vào mặt Kirsten rồi hét lớn, đừng có tự lừa dối bản thân mình nữa và giao đầu của công chúa ra đây. Nếu ngươi làm vậy, ta sẽ để cho ngươi đi. Kirsten nổi gân mặt và rít lên, ngươi nói giao đầu của nàng ấy ra ư, cái đó thì có tác dụng gì chứ? CH vô thức lùi lại và không giấu nổi vẻ kinh hãi khi chứng kiến sự biến đổi trên cơ thể của anh. Hoàng tử, nếu ta là ngươi, ta sẽ không mắc sai lầm khi dám thách thức một kẻ còn không phải là con người như ta đâu. Con quỷ Kirsten cất tiếng khản đặc đầy ghê rợn, ta không biết sao ngài lại muốn có được công chúa đến nỗi phải phục kích đoàn kỵ sĩ của Rotier như vậy. Nhưng đôi mắt ghê tởm và gian trá của ngươi đã luôn khiến ta thấy khó chịu đấy. Trong khu rừng tối tăm, tiếng kêu thảm thiết của CH khiến cho tất cả sinh vật bị kinh động. Một bàn tay gớm ghiếc đã đâm xuyên qua cơ thể hắn không chút do dự. CH lăn lộn dưới nền đất sau khi bị đâm một nhát chí mạng. Nhưng trước khi chết, hắn ta vẫn để lại một nụ cười xảo trá. Cứ đợi đi, đại công tước. Con cáo đó, rồi cuối cùng sẽ nuốt chửng ngươi và biến mất không để lại một dấu vết. Giống như hắn, tên hoàng đế Argan danh mãnh đó. Ngay khi vừa dứt lời, một tiếng kêu kinh hãi vang vọng khắp cả khu rừng. A, xe ngựa của công chúa. Xe ngựa của công chúa đã rơi xuống vách đá rồi. Trước đó vài phút, chiếc xe ngựa vẫn đang trong sự bảo vệ của vòng tròn pháp thuật. Có vẻ như kẻ địch đã thấy khó mà rút lui, nhưng Alice vẫn cảm thấy rất lo lắng. Bởi ma lực của cô sắp tới giới hạn nhưng còn chưa biết Kirsten có an toàn hay không. Bất chợt ở phía sau xe ngựa có bước chân của kẻ địch đang lao tới. Khi bàn tay thô kệch của hắn vươn ra, ngay lập tức, khoang xe ngựa lắc lư một cách dữ dội. Cô hầu nữ vội ôm lấy Alice để bảo vệ cho cô, công chúa, người không sao chứ. Alice chỉ kịp gọi tên cô hầu Ibessa, rồi nhanh chóng dùng chút sức lực còn lại của mình đẩy mạnh. Chiếc xe ngựa rơi tự do từ trên vách đá xuống, một tiếng kêu thảm thiết vang lên, công chúa. Ngay sau đó, Kirsten đã tới hiện trường. Ruben kể lại, khi vòng tròn phép thuật biến mất, một kẻ man dợ nấp sẵn ở gần đó đã lao tới và đẩy chiếc xe ngựa xuống vách đá. Alice đã nhanh tay đẩy cô hầu nữ sang một bên còn bản thân thì rơi xuống vực cùng chiếc xe ngựa. Ruben đã xem tình hình, để đi từ vách đá này tới cái hồ thì phải vòng qua một thung lũng, anh muốn nghe lệnh trực tiếp từ chủ quân để giải cứu công chúa. Nhưng Kirsten lại tỏ ra đắn đo. Thưa ngài, Ruben khó hiểu khi chủ quân của mình có vẻ lưỡng lự. Kirsten nắm chặt bàn tay và chìm trong suy nghĩ, có lẽ tốt nhất là để cô ấy chết như thế này. Bị rồng giết chết trong cơn động dục, bị thai nhi trong bụng mình xé xác, hay bị treo cổ sau khi sự thật bại lộ. Dù thế nào đi chăng nữa, kết cục của Elisabetta Aseka cũng vô cùng bi thảm. Nếu phải chết một cách khổ sở như vậy, thì thà rằng nàng ấy cứ chìm sâu dưới đáy hồ còn hơn. Kirsten quay ngoắt người định rời đi, nhưng trái tim anh vẫn không thể nào bỏ mặc nàng ấy như vậy. Anh cắn răng quay lại và hướng thẳng tới chỗ vách đá đó. Lúc này, Alice đang dần chìm sâu xuống đáy hồ. Có lẽ số phận đã an bài cho cô phải chết đi như vậy. Điều duy nhất cô còn hối tiếc là không thể bảo vệ được niềm kiêu hãnh của Argan dưới tư cách là một công chúa. Trong cơn mơ màng, Alice nghe thấy một giọng nói, em phải chết để chị được sống, Alice à. Gì cơ? Ý em là sao, Andre? Hãy giữ lấy mạng mình bằng mọi giá. Chị có thể làm tốt hơn em mà, vì vậy hãy tin em. Chị sẽ không bao giờ từ bỏ mạng sống giống như em đâu. Alice chợt bừng tỉnh. Cô giãy giụa trong làn nước cố tìm cách thoát ra. Mình không thể từ bỏ như thế này được. Ngay khi suy nghĩ đó lóe lên, vòng tròn pháp thuật sau lưng cô được kích hoạt. Nó đã đẩy cô lên trên mặt nước hướng tới vị trí của bàn tay ấy. Hình bóng của Kirsten hiện lên trong mắt cô. Anh đã tìm thấy người con gái của mình trong lòng hồ lạnh lẽo.
Ngay khi kéo Alice ra khỏi mặt nước, Kirsten đã giúp cô hô hấp trở lại. Sau một tiếng ho sặc sụa, toàn bộ nước trong phổi cô túa ra. Alice thở hổn hển và dần mở mắt. Người đàn ông ấy vẫn đang rất lo lắng cho sự an nguy của cô. Đôi mắt ngài ấy còn xanh hơn cả hồ nước trong trẻo. Nghĩ lại thì trước giờ, mỗi khi tính mạng của mình gặp nguy hiểm, người đàn ông ấy lại xuất hiện và kích động như thế. Chỉ sau khi chứng kiến bao nhiêu những gian truân, mình mới nhận ra được điều này. Alice khẽ mở lời, ngài Kirsten, em lại sống rồi. Kirsten ôm cô vào lòng và đáp lại, phải, nàng vẫn sống sót. Một ngày nọ ở đế quốc Afghan, vị ngự y của Hoàng cung cảm thấy rất bất lực khi không thể cứu vãn được tình trạng sức khỏe tồi tệ của công chúa. Tôi thực sự không biết làm thế nào cô ấy có thể sống sót được nữa. Trong suốt thời thơ ấu, Alice đã dành phần lớn thời gian trong ngày để ghen tị với người em trai khỏe mạnh của mình. Trên giường bệnh, Alice buồn bã nói, ước gì chị khỏe mạnh được như em, Andre. Cậu bé do dự hỏi, Alice, chị không thích bị bệnh sao? Alice bĩu môi đáp, không chỉ không thích mà còn rất ghét nữa. Cô vân vê mái tóc dài đang dần đổi màu của mình mà chê bai, nhìn tóc của chị này, trông chúng thật xấu xí, mỗi lần chị ốm là chúng bị bạc màu đi. Cứ thế này thì khi chị lớn, sẽ chẳng còn sợi tóc nâu nào nữa mất. Andre đáp, em thấy tóc chị vẫn rất đẹp mà. Cô bé Alice chỉ rủ mắt xuống buồn rầu, cậu em trai của cô luôn an ủi cô như vậy bằng tất cả sự chân thành. Mỗi lần cô phàn nàn về sức khỏe của mình, nhìn khuôn mặt buồn bã của Andre trông thật đau đớn làm sao. Kể cả khi đã trưởng thành, và mái tóc nâu của cô đã hoàn toàn chuyển sang màu trắng bạc. Alice vẫn kiềm nén lòng ghen tị ấy, và thay bằng câu nói rằng chị vẫn ổn mà. Cô đã không nhận ra, chính những lời nói đó đã khiến trái tim cô tổn thương lúc nào không hay. Không có ai để chút nỗi đau về thể xác, tâm trí cô ngay lập tức sụp đổ. Thậm chí khi kề cận giữa ranh giới của sự sống và cái chết, Alice đã tự nguyền rủa chính mình. Vị ngự y kia dặn dò, nếu không ngủ được, người chỉ nên dùng một lượng nhỏ thôi ạ. Sử dụng quá nhiều thuốc này có thể gây hại cho cơ thể của người đấy. Ngay tối hôm đó, Alice đã tự đầu độc chính mình. Andre trong hai hàng nước mắt đã liên tục xin lỗi cô. Đừng đi, Alice, làm ơn đừng rời xa em. Em vẫn chưa làm được gì cho chị cả. Khoảnh khắc đó, Alice chỉ có một suy nghĩ duy nhất, sống như thế này thì có ý nghĩa gì? Một thời gian sau, Andre bắt đầu khắc dấu những vòng tròn phép thuật lên khắp cơ thể cô. Alice quay sang gặng hỏi, đây là phép thuật gì vậy? Andre chỉ mỉm cười nhìn chị mình. Là một câu thần chú sẽ loại bỏ nguồn cơn gây bệnh của chị. Tấn công, phòng thủ, tự phá hủy, mỗi vòng tròn pháp thuật lại mang một sức mạnh khác nhau. Nhưng chưa bao giờ người em trai ấy nói cho cô biết, vòng tròn phép thuật đầu tiên anh gắn lên người cô mang ý nghĩa gì. Trở lại thực tại, Kirsten đã đưa cô tới một căn trọ ở ngôi làng gần đó. Alice lo lắng cho lịch trình của cả đoàn, ngài định ở lại đây bao lâu ạ? Đây là trường hợp khẩn cấp phải không? Kirsten đáp, khi nàng bị rơi xuống vách đá, kể cả kỵ sĩ mạnh mẽ nhất cũng không tránh khỏi bị thương đâu. Alice trấn an anh, em thực sự ổn mà, em không bị gãy xương ở đâu cả, và cũng không có chỗ nào bị đau, ma thuật của em trai em. Nói tới đây, Alice bỗng khựng lại. Khi sức mạnh đó bộc phát, cô cảm giác như có thứ gì đó thoát ra khỏi cơ thể, và dường như ma thuật được triệu hồi vậy. Bỗng ngoài cửa có tiếng gọi, thưa ngài, là Ruben đây ạ, bồn tắm đã được chuẩn bị xong rồi, tôi mang nó vào nhé. Kirsten đáp, cho vào ngay đi. Dạ vâng thưa chủ quân, vậy việc kỷ luật quân đội. Kirsten mở cửa phòng và đánh ánh mắt đầy sát khí, nửa ngày, cho tới nửa đêm, không trừ một ai, bao gồm cả ngươi nữa. Ruben rên rỉ đáp, vâng, vâng ạ. Alice gặng hỏi, tại sao binh lính của Rotier lại bị kỷ luật vậy ạ? Kirsten đáp, họ đã không tuân theo đúng mệnh lệnh và không bảo vệ được chủ nhân của mình. Anh lạnh lùng cất giọng, đừng lo, bọn họ sẽ được đối xử một cách công bằng thôi. Với lại, ta nghe Ibessa bị thương ở cánh tay, vết thương không nặng lắm nhưng có lẽ sẽ khiến cho cô ấy không thoải mái, vậy nên, anh do dự một lúc rồi tuôn một tràng. Ta sẽ tạm thời là người phục vụ cho nàng. Alice nghe xong thì hốt hoảng, sao cơ, nếu thế thì chúng ta sẽ phải dùng chung một phòng sao? Kirsten đáp lại với bộ mặt tỉnh bơ, chẳng có gì lạ khi chung phòng với chồng mình cả. Alice vẫn tỏ ra ái ngại, nhưng mà, làm sao ngài có thể phục vụ em được cơ chứ, em cũng cần phải đi tắm, và em chỉ. Kirsten đột nhiên vươn tay ra sờ lên má cô, cơ thể nàng lạnh như băng vậy. Tốt hơn hết nên thay bộ quần áo ướt sũng này đi, Alice lắp bắp, em có thể tự làm được. Kirsten nhẹ nhàng đáp, rõ ràng dù chỉ là chuyển động nhỏ nhất cũng gây khó khăn cho nàng. Vậy nên làm ơn đừng cản ta, Alice. Vậy là đã kết thúc tập 2 của bộ truyện, đây chỉ là một cuộc hôn nhân hợp đồng.
Các bạn hãy bấm like và đăng ký kênh để đón xem tập tiếp theo nhé.